Sau đây là kết quả xổ số miền Bắc thứ 5 ngày 22 tháng 2 năm 2024. Giải 7, các vé tận cùng mang số 2, 5, 7, 0, 9, 0, 1, 3. Giải 6, các vé tận cùng mang số 4, 5, 0, 6, 3, 7, 4, 6, 0. Giải 5, các vé tận cùng mang số 4126, 1347, 1048, 7295, 7820, 8038. Giải 4, các vé tận cùng mang số 9404, 2834, 6012, 1448. Giải 3, các vé tận cùng mang số 40481, 49867, 76166, 29399, 36193, 63578. Giải nhì, các vé tận cùng mang số 07072, 42726. Giải nhất, các vé tận cùng mang số 52311. Giải đặc biệt, các vé tận cùng mang số 82488. Với mã vé số đặc biệt lần lượt là 10GD, 11GD, 12GD, 18GD, 2GD, 3GD, 6GD, 7GD,